Mới đây, bộ phim Lửa Ngàn Anh Hùng Xạ Điêu do Tiêu Chiến đóng vai chính đã tung ra tài liệu mới. Độ nổi tiếng của bộ phim này vẫn rất cao. Có sự tham gia của những diễn viên hàng đầu như Tiêu Chiến, đạo diễn nổi tiếng Từ Khắc và đạo diễn phim võ thuật xuất sắc. Sự kết hợp của cả hai sẽ mang đến cho mọi người nhiều bất ngờ lớn hơn. Trong thời gian quay phim, Tiêu Chiến đã di chuyển từ Nội Mông đến Bắc Kinh. Là một bộ phim khởi quay từ tháng 6, bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu của đạo diễn Từ Khắc có nhiều yêu cầu hơn và nỗ lực hơn cho các cảnh quay tốt hơn. Thì Tiêu Chiến đã tham gia đóng bộ phim này được 4 tháng, nhưng anh ấy đã dành ít nhất 3 tháng để tạo hình và quản lý hình ảnh trước khi bộ phim chính thức được khởi quay. Mái tóc dài của Tiêu Chiến cũng là để phù hợp hơn với vai diễn Quách Tĩnh. Vai diễn này đã được giữ lại vì đạo diễn Từ Khắc yêu cầu các diễn viên sử dụng tóc thật nhiều nhất có thể trong quá trình quay bộ phim. Không thể phủ nhận rằng tác phẩm này quả thực chiếm phần lớn thời gian của Tiêu Chiến vào năm 2023. Từ những nguồn tài liệu được lan truyền trên mạng từ đầu đến thông báo chính thức về sự xuất hiện của Tiêu Chiến, có rất nhiều những điều có thể nói về nó trong hơn 7 tháng. Và tổng cộng chỉ 10 tháng trôi qua vào năm 2023, việc có thể chiếm vị trí dẫn đầu trong làng giải trí trong nước trong 7 tháng và tiếp xúc với các tác phẩm ký hợp đồng, việc quay phim đương nhiên đã khiến cho người hâm mộ đặt rất nhiều kỳ vọng. Nhưng điều còn mong đợi hơn cả là những người hâm mộ nước ngoài của Tiêu Chiến. Tài liệu bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu được ra mắt, vậy nên dù phát hành đồng thời ở nước ngoài hay phát hành ở đại lục, đây chính là những gì người hâm mộ mong đợi. Đánh giá về số lần tác phẩm của Tiêu Chiến phát hành ra nước ngoài trong những năm qua và tần suất của anh ấy được liệt kê trong nhiều tìm kiếm nóng ở nước ngoài. Người hâm mộ nước ngoài của anh ấy không kém gì những người hâm mộ giải trí trong nước và thậm chí được miêu tả là nhiều hơn. Vì vậy, khi người hâm mộ có địa chỉ IP ở Nhật Bản hỏi với mọi người rằng liệu bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu có được phát hành trên toàn cầu hay không, và nếu nó được phát hành cùng lúc ở Tokyo, tôi sẵn sàng ăn chay 1 tháng. Khu vực bình luận chứa đầy địa chỉ IP từ khắp nơi trên thế giới, và họ mong muốn được phát hành ở Malaysia, Canada, Bồ Đào Nha, Singapore, tại Mỹ, Ý, Vương quốc Anh, Australia, Tây Ban Nha, Đức. Đối với những quốc gia được đề cập trong phần bình luận, địa chỉ IP của họ cũng hiển thị các quốc gia tương ứng, và họ hy vọng rằng bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu sẽ được phát hành đồng thời. Phá vỡ ranh giới, vượt qua ranh giới và bước vào thế giới. Đây là điều mà Tiêu Chiến muốn làm nhưng anh ấy đã làm được. Trong phần bình luận của Tiêu Chiến, chúng ta có thể thấy những tin nhắn do người hâm mộ từ khắp nơi trên thế giới để lại cho anh ấy. Ngoài người hâm mộ từ đại lục, người hâm mộ của anh ấy chắc chắn ở khắp nơi trên thế giới. Và hiện tại người trong ngành cũng đã bắt đầu đưa ra những dự đoán về bộ phim này. Đạo diễn trong ngành đã cho biết Từ Khắc là người khởi xướng phim võ thuật kết hợp với nam diễn viên át chủ bài Tiêu Chiến thì không thể coi thường sức mạnh của hai sự kết hợp này. Doanh thu phòng vé cụ thể có thể đạt được phụ thuộc vào chất lượng tổng thể của bộ phim. Và đúng như đạo diễn trong ngành đã từng nói, bộ phim này sản xuất phải xuất sắc, chưa kể đến hiệu ứng đặc biệt, nhưng khó khăn nằm ở chỗ trong cốt truyện. Nhưng mọi người đã biết bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu là tác phẩm kinh điển của Kim Dung và đã được làm đi làm lại rất nhiều lần trong giới điện ảnh và truyền hình. Phiên bản ăn khách nhất có lẽ là phiên bản vào năm 1993. Phiên bản năm 1993 đã nhanh chóng trở thành bộ phim truyền hình đình đám thời bấy giờ sau khi lên sóng. Và thậm chí nó còn nhận được số điểm cao 9,2 trên Douban. Và sau bao nhiêu năm nó vẫn đứng danh sách thứ 5 trong phim cổ trang Hồng Kông. Bộ phim này đã trở thành bộ phim ăn khách nhất bấy giờ và có người làm lại chắc chắn sẽ bị so sánh. Ngoài ra, phiên bản năm 1994 cũng đã nhận được nhiều lời khen ngợi. Nhưng phiên bản này đạt được điểm cao 8,9 phần lớn là nhờ nữ chính. Nhân vật Hoàng Dung do cô thủ vai cũng rất cổ điển. Từng động tác, nụ cười đều hoàn hảo trong mắt nhiều người hâm mộ của Kim Dung. Hình tượng nhân vật nữ chính chính là Hoàng Dung trong tâm trí của họ. Còn đối với phiên bản của Từ Khắc, trước tiên hãy nói về Tiêu Chiến. Phải nói rằng Tiêu Chiến sinh ra là để đóng phim truyền hình cổ trang, dáng người cao ráo và khuôn mặt thực sự phù hợp với thẩm mỹ của công chúng. Tiêu Chiến đã không ngừng cống hiến hết mình cho những dự án mới. Trong đó, phiên bản mới của kiệt tác võ thuật kinh điển Anh Hùng Xạ Điêu là phiên bản bắt mắt nhất. Tiêu Chiến thử thách với vai diễn Quách Tĩnh trong bộ phim, thể hiện cốt lõi tinh thần của một vị anh hùng vĩ đại phục vụ đất nước và nhân dân. Và mọi người tin rằng Tiêu Chiến sẽ một lần nữa tạo ra một nhân vật đa chiều và toàn diện. Điều đáng nói hơn là số lượng người hâm mộ khổng lồ đằng sau Tiêu Chiến có sức mua rất mạnh. Sự ủng hộ của họ dành cho thần tượng không chỉ thể hiện trong việc đóng góp và xếp hạng, mà còn thể hiện năng lượng đáng kinh ngạc trong việc hợp tác với các thương hiệu lớn bán sản phẩm. Nhờ đó, Tiêu Chiến đã được các thương hiệu lớn ưu ái và mời hợp tác. Tên tuổi của anh ấy đã trở thành sự đảm bảo kép về chất lượng và doanh số bán hàng, đồng thời đã trở thành tấm danh thiếp sáng giá trong lĩnh vực tiếp thị thương hiệu. Bất kể là thành tích trong quá khứ hay triển vọng trong tương lai, Tiêu Chiến đã thể hiện sự theo đuổi nghệ thuật mà một diễn viên chất lượng cao nên có. Anh ấy giống như một ngôi sao sáng dẫn dắt một thế hệ thần tượng mới tiến lên một tầm cao hơn.